Xin chào các bạn. Trong buổi hôm nay chúng ta cùng nhau đến với phần mềm Blender. Chúng ta sẽ cùng nhau dựng cái cốc này. Các bạn đang nhìn thấy cái cốc trắng ở trên màn hình của mình. Thế thì chúng ta sẽ dựng bằng phần mềm Blender. Đầu tiên các bạn sẽ khởi động phần mềm Blender lên cho mình. Khi xuất hiện lên này thì các bạn xóa cuối book đi cho mình nhé. Rồi, các bạn nhấn Shift A. Đấy, các bạn chọn Mesh cho mình. Các bạn chọn cho mình cái mục Shader. Khi có Shader rồi, các bạn rời cái này lên trên bề mặt cho mình bằng công lệnh nhấn G Z điền 1 Enter. Đấy, như vậy nó đã lên trên bề mặt. Các bạn nhấn S để co kéo to ra một chút cho mình. Rồi, sau đó các bạn bấm vào đây chuyển đổi thành Exit Mode. Đấy, hoặc các bạn nhấn phím Tab cho mình cũng được. Sau đó các bạn chọn chế độ mặt. Rồi, các bạn nhấn Y để offset cái mặt này vào. Nhớ các bạn chọn mặt cho mình nhé. Chọn mặt này, nhấn Y, offset nó vào. Đấy, thì tùy vào cái vấn đề là cái cốc của mình ấy là các bạn cho độ dày bao nhiêu thì các bạn offset bấy nhiêu nhé. Ở đây mình ngắm tầm như này. Rồi, sau đó các bạn chọn cái mặt này đen đi, nhớ xóa bằng phây bề mặt các bạn nhé. Sau đó các bạn chuyển sang cấp độ 2 cạnh. Các bạn chọn cạnh, nhớ chọn hết các cạnh này cho mình nhé. Sau đó các bạn vào cái mục phây, chọn Grip Fill, lấp đầy bề mặt cho mình. Sau đó các bạn nhấn Extrude, đẩy khối xuống tầm này. Rồi, tương tự bên dưới vậy, các bạn chuyển qua cấp độ mặt, các bạn chọn bề mặt đen đi, các bạn chọn phây. Sau đó các bạn chuyển sang cấp độ cạnh, chọn hết các cạnh này cho mình nhé. Sau đó các bạn lại vào phây, chọn Grip Fill để lấp đầy bề mặt. Đó, sau khi lấp đầy được bề mặt thì các bạn nhấn Ctrl R tạo ra cho mình cái đường ở đây. Rồi, sau khi có đường cắt qua vật thể thì các bạn nhấn Ctrl B cho mình nhé. Các bạn kéo đây, ngắm tầm như này. Rồi, ok các bạn. Sau đó các bạn lại tiếp tục chọn cho mình các đường thẳng ở đây. Đấy, xung quanh mặt cắt này, các bạn lại tiếp tục nhấn Ctrl B. Các bạn cho lùi ra một chút. Rồi, ok, tay cầm có chiều cao như nào thì các bạn chọn như thế cho mình nhé. Rồi, sau đó các bạn chọn cấp độ mặt, chọn cho mình 4 mặt này. Rồi, các bạn lại nhấn Extrude, đẩy khối ra một chút cho mình nhé. Rồi, sau khi đẩy ra được như này, các bạn phải nối hai thằng này lại bằng công cụ có tên là Engine, Bride, Engine, Knob. Rồi, thì lúc này có một cái bảng ở bên dưới này, các bạn tăng cái mục Number of Cut cho mình nhé. Rồi, Number of Cut cho mình. Rồi, nhớ chọn cái này cho mình là Blend Surface. Đấy, nó cong ra. Rồi, mình ngắm tầm như thế này. Đó, như vậy khá là ổn rồi. Rồi, sau đó nhé, các bạn tiếp tục thoát ra cho mình ở trên cái bề mặt này nhé, dưới chân này. Đấy, khi nó bo vào thì cái này nó sẽ trơn. Thì các bạn nhấn Ctrl L cho mình nhé. Thêm cho mình một đường ở dưới này nhé. Rồi, ok, lại tiếp tục Ctrl L thêm cho mình một cái đường ở trên này nữa. Thêm các đường segment khi chúng ta bo nó vào thì nó sẽ không bị biến dạng nhiều. Rồi, ok. Rồi, Ctrl L tiếp. Rồi, ok, các bạn trên này tương tự vậy. Rồi, ok, mình lại tiếp tục. Rồi, mình thêm cả đường bên trong này các bạn nhé. Rồi, ok, những cái đường cạnh này nó sẽ bo, khi ấy nó sẽ bo tròn ở đây. Mình muốn cho nó vuông. Đấy, thì mình cũng Ctrl L mình đưa ra đây. Ok, Ctrl L tiếp mình đưa ra đây. Cái con mép bên trong này mình để cho nó bo tròn cho nó đẹp, nó không phù hợp sắc cạnh nữa. Rồi, sau đó các bạn nhấn tổ hợp phím Ctrl 3 cho mình. Đấy, Ctrl 3 nhé. Nhớ chuyển tab đi, chuyển về chế độ Option một lần nhé. Đấy, rồi các bạn nhấn Ctrl và số 3. Đó, như vậy là chúng ta đã xong được cái ly cái cốc rất là đẹp. Mong rằng qua video hướng dẫn này các bạn sẽ làm tốt phần mềm Blender trong lĩnh vực tạo cái cốc. Rồi, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Nếu các bạn thấy hay thì hãy đăng ký kênh của mình. Xin chào.